chiếc máy bay này đã du hành thời gian 37 năm tới tương lai như thế nào. Vào mùa hè năm 1955, chiếc máy bay mang nhãn hiệu Pan Am 914 bao gồm 57 hành khách và phi hành đoàn, cất cánh từ New York đến Miami. Theo lịch trình thì chuyến bay sẽ dài khoảng 3 tiếng, nhưng nó đã dài tới 37 năm. Vì khi chuyến bay qua Đại Tây Dương, nó đã biến mất khỏi radar một cách bí ẩn. Ngay lập tức các cuộc điều tra và tìm kiếm được triển khai, nhưng không có tung tích gì. Nó đã biến mất trong màn mây, không để lại bất kỳ dấu vết nào. Họ đã bất lực trong cuộc tìm kiếm và chính thức đóng vụ án lại với tuyên bố máy bay đã bị rơi xuống biển và mất tích. Nhưng điều kỳ lạ bắt đầu